dù sẽ có những cái công thức và sẽ có những cái cách làm để khiến cho mình nổi trên mạng xã hội, khiến cho mình nổi trên TikTok, nó có những cái thuật toán, những cái công thức như thế, nhưng mà để cho cái gì đó mà nó tồn tại một cách lâu dài á, thì những cái gì mà bắt nguồn từ bản thân mình á, và cái cá tính của mình á, đó là cái mà người ta không thể copy được. Nhi thì tên là Hiền Nhi. Nhi học ở Anh 4 năm, tốt nghiệp vào năm 2018. Sau đó Nhi qua Trung Quốc làm việc 2 năm và sau đó Nhi mới về Việt Nam hồi tháng 4 năm ngoái. Tính theo sinh nhật là Nhi 25 tuổi, nhưng mà trong tâm trí của Nhi là Nhi 15 tuổi. Tên là Vinh, năm nay là 22 tuổi, là Digital Marketing Executive của Wildcat. Mình tên là Khánh Trâm, năm nay mình 22. Hiện giờ thì mình đang là một người sáng tạo nội dung cho Wildcat. Em tên là Linh, em năm nay sẽ 21 tuổi, em cũng là một người sáng tạo nội dung của Wildcat và em rất thích ăn bắp xào. Yeah, không thể nào ra đầm hơn. Hơi đồng ý. Mình sẽ đặt cái ý kiến của mình ở cái chỗ mà thích vừa đủ, tại vì mặc dù nó vô nghĩa nhưng mà nó rất là cần thiết với mình. Không thể bất kỳ cái gì trong cuộc sống của mình nó cũng phải là nghiêm túc quá 100% nữa. Có những lúc mình có cảm giác là mình cần phải suy lý, mình còn phải ngốc nghếch một chút, thì như cũng khá là thích những cái nội dung đó. Mình không dành quá nhiều thời gian cho nó, nhưng mà một chút mỗi ngày để giải trí thì không có hại ai cả. Còn mình thì mình sẽ đồng ý nữa với đầu á, mình sẽ rất là thích coi những cái mà nội dung ngắn và hài hước, nhưng mà tại vì mình muốn là kiểu khi mà mình xem xong á, mình sẽ đọc lại một cái gì đó, nên là mình sẽ thích hơn những cái clip có nội dung như là kể chuyện a day in my life, a day in my work kiểu vậy, hoặc là share cho Gen Z. Em cũng đồng ý Sương, tại vì sau một ngày làm việc mệt mỏi thì em không có muốn về nhà sử dụng não quá nhiều. Mình sẽ coi những cái clip TikTok nữa, như kiểu mấy cái trend kiểu helicopter này kia. Không đồng ý. Không đồng ý. Mình nghĩ là cái đó khá là đặc biệt, tại vì đối với mạng xã hội bây giờ, với mạng xã hội lúc mà nó mới ra cách đây khoảng 5 hay 8 năm á, nó đã có sự thay đổi. Bây giờ càng lúc nó lại càng mang tính cá nhân hóa nhiều hơn, và mặc dù sẽ có những cái công thức và sẽ có những cái cách làm để khiến cho mình nổi trên mạng xã hội, khiến cho mình nổi trên TikTok, nó có những cái thuật toán, những cái công thức như thế, nhưng mà để cho cái gì đó mà nó tồn tại một cách lâu dài á, thì những cái gì mà bắt nguồn từ bản thân mình á, và cái cá tính của mình á, đó là cái mà người ta không thể copy được, và cái mà mình sẽ không cảm thấy nhàm chán, tại vì nó đến từ chính bản thân mình. Còn mình thì sẽ là không đồng ý. Có thể là mọi người sẽ ưa chuộng những một vài cái tính cách như là nhoi hay là quậy hay là cá tính gì đó, nhưng mà và đúng là những cái cá tính đó thì cũng sẽ rất là dễ bật lên, rất là dễ tạo hiệu ứng. Nhưng mà thiệt ra nếu mà thực sự tính cách của mình á không có được như vậy á, thì khi mà mình làm content trên TikTok chẳng hạn thì sẽ hơi bị gượng ép, rồi từ từ thì mọi người sẽ cảm nhận được đó không phải là cái con người của mình. Nên là mình sẽ nghĩ là ok, mình nên sống thật, nhưng mà mình nên có chọn lọc thôi. Tại không phải là tính mình như thế nào thì show ra hết như vậy, thì vẫn nên giữ lại ở một cái mức nào đó, nên mình sẽ là không đồng ý. Kiểu gồng quá nữa, ngày nó sẽ đứt đúng không? True. Hơi đồng ý. Không đồng ý. Đó là một cái cách làm hay. Nếu mục đích của mình đó là thương mại và mình thấy thoải mái với cái việc đưa cá tính của mình ra thì ok. Nếu mà quan trọng là mình cảm thấy thoải mái với cái việc đó hay không. Còn nếu mà mình không có muốn thương mại hóa nó thì ok, mình làm cho vui cũng được. Đó, suy nghĩ như vậy đó không phải là một cái là một cái gì đó quá phức tạp. Và đặc biệt trong cái thời điểm mà mạng xã hội nó quá nổi như hiện nay, nếu mà mình lo sợ bất kỳ cái điều gì nó xảy ra trên mạng xã hội, hay là mình tạo ra một cái phốt hay là cái scandal gì đó, 3 ngày là mọi người quên, không có ai nói gì đâu. Tôi thấy thì nếu mà có cơ hội thương mại hóa thì nên thương mại hóa, tại vì về sau cùng á, tôi đang nghĩ nha, nếu mà thương hiệu cá nhân hay là mình làm có những cái mình thích rồi mình show lên trên mạng xã hội để có feedback từ người xem, thì nếu như mà mình thương mại hóa được cái đó, giống như mình đang kiếm được tiền từ cái mình thích vậy. Thì tôi nghĩ nhiều người cũng muốn làm YouTuber hay là TikToker tại vì kiếm được tiền làm cái mình thích đó. Nên là nếu mà có cơ hội thì nên làm như vậy, nên thương mại hóa cái đó. Còn em sẽ không đồng ý, tại vì thứ nhất em rất là cứng đầu á,
Nên là để mà thương mại hóa thành công thì mình phải chiều lòng một bộ phận khán giả trên mạng. Em rất là ghét người ta nói em phải làm cái gì, nên là nên là nếu với những cái mạng xã hội của em là để em cho ba mẹ và bạn bè coi kiểu vậy thôi, chứ em không có muốn làm ra tiền từ nó, tại vì đó vẫn là một cái nơi mà để em thể hiện bản thân em. Hơi Đồng ý. Ở khúc giữa thôi, tại vì Nhi cũng đã từng làm sponsor, và sponsor thì không phải ai cũng kiểu như là mình sẽ nói về những cái sản phẩm mà mình chưa sử dụng chỉ vì là người ta trả tiền sponsor cho mình. Tuy nhiên thì cũng có một số KOL influencer thì họ nhận cái sponsor đó nhưng mà họ không có thực sự hiểu về sản phẩm và họ cũng không có sử dụng cái sản phẩm đó luôn. Thì ở dưới góc độ là một cái người làm nội dung á, thì Nhi sẽ để nó ở giữa vì có người này người kia. Nhưng mà nếu ở dưới góc độ của một người sử dụng mạng xã hội và xem những cái influencer khác chẳng hạn, thì Nhi hơi ít tin nó một chút xíu, không phải là vì Nhi không tin cái người influencer đó, mà là Nhi nghĩ là tại vì Nhi không thích cái dạng content quảng cáo vậy thôi. Em thấy dạo này kiểu mấy cái dạng content mà quảng cáo mà người ta làm kiểu rất là sáng tạo, giống như ban đầu em coi gần hết cái video, em tưởng một video bình thường, cái khúc cuối kiểu quay xe cái bật cái quảng cáo. Nếu như mà tôi thì tôi sẽ không có tin, gần như là không có tin vô mấy cái quảng cáo trong có sẵn hoặc là sponsor này nọ. Dù biết là sponsor là một cách để ủng hộ cả hai bên, đó là ủng hộ cái nhà sáng tạo nội dung, nhưng mà kiểu như nếu như mà bỏ sponsor chính giữa thì thực tế là tôi sẽ skip phần đó, là không có coi luôn. Ý là biết nó tốt cho người ta nhưng mà sẽ không coi, trừ khi cái bạn sáng tạo nội dung biết cách nào đó mà từ cái phần sponsor đó làm cho nó hài, hoặc là tôi thấy được công sức bạn đó bỏ vô để làm cái sponsor đó, thì kiểu ok mình sẽ consider là mình xài cái sponsor này để ủng hộ bạn đó, chứ về sản phẩm thì không có nghe nhiều từ influencer. Còn mình thì hơi khác với lại ý kiến của Vinh một xíu, tại vì mình sẽ là tin nhưng mà mình vẫn sẽ tùy theo cái cách mà cái nội dung đó được quảng cáo nữa. Ra kiểu người ta nói rõ được những cái công dụng này, không có thổi phồng cái công dụng lên quá, rồi kiểu tại sao nên dùng, rồi tại sao nó tốt, và thật sự là mình biết là họ vẫn đang xài cái đó đó, thì mình sẽ tìm hiểu thêm. Em nghĩ em sẽ không tin đâu, tại vì em sẽ phải vô em coi thử, em phải tự em ấy, em nên là tin một cái người em thấy trên mạng được. Đồng ý. Không cần, tại vì như có một cái lối sống cá nhân của mình. Mạng xã hội tại vì nó liên quan trực tiếp tới công việc của mình nên Nhi sử dụng nó giống như là mang tính chất công việc nhiều hơn, ví dụ như làm thiết kế, vậy cho nên nó là cái nơi để mà mình thấy được những cái phong cách, những cái trào lưu mới, để mình tìm được những cái ý tưởng mới và thấy được là cái giới trẻ, cái khách hàng của mình, cái đối tác của mình họ đang hướng tới cái điều gì rồi, thì nó đối với Nhi nó mang tính lối sống, mang tính công việc. Nhưng mà bên cạnh nó, nếu mà Nhi được có một cái lựa chọn là mình không phải làm việc nữa, mình tự nhiên mình trúng số, thì Nhi không cần, Nhi cảm thấy mạng xã hội nó không có cần thiết cho bản thân mình luôn. Nhi chỉ việc book một cái vé máy bay ra một cái hòn đảo, Hoàng Sơ nào đó để Nhi tận hưởng cuộc sống thôi, chứ đó là cái mà Nhi muốn làm, chứ Nhi không có cảm thấy là cái mạng xã hội nó cần thiết lắm. Cái mạng xã hội nó sẽ giúp đỡ mình nhiều cái, đặc biệt quan trọng là có cái học. Tôi là người cực kỳ kiểu như là rất là tò mò, chứ không phải là học mấy cái giỏi không, mà muốn học mấy cái xàm nữa. Nên là nếu mà có YouTube, có mạng xã hội, mình lên trển mình học cái gì cũng được. Chung là mấy cái gì kiếm tiền được mà bây giờ tôi đang làm đó, là tôi đều học từ trên mạng hết. Còn mình thì mình sẽ rất là đồng ý với lại cái ý đó, tại vì thiệt ra biết là không có tốt lắm, nhưng mà cái routine mỗi ngày của mình á, là việc đầu tiên mình dậy sẽ là vớ lấy điện thoại check noti các kiểu, rồi khi mà đi làm á, đang stress hay là kiểu mình bị bí ý tưởng á, thì mình sẽ lại kiểu lấy TikTok ra lướt trong vô thức, hay là lúc mà mình ăn cơm mình sẽ coi YouTube thì mới coi mukbang thì mình mới ăn được. Rồi tối thì mình sẽ cần cái gì vậy? Reels. Yeah, không biết sao kiểu ăn cơm mà phải có mukbang nha mọi người. Tối phải ngồi nghe gà rán gột mới đi ngủ được. Đúng rồi. Đối với em thì là mạng xã hội là một cái nơi để em kết nối với người khác, để những kiểu, tại vì em có những người bạn là em sẽ không thể nào làm bạn được nếu mà không có mạng xã hội. Giống như mọi người có biết những cái mối quan hệ mà chỉ kiểu trả lời story của nhau, rồi kiểu biết là người kia đang làm gì, rồi lâu lâu mình sẽ kiểu alo đi cà phê không, rồi kiểu quán này đẹp vậy, đâu vậy. Đó. Em có những người bạn kiểu giống như ở xa, ở một cái nước khác, rồi những người bạn cũ mà kiểu em chỉ có thể nào liên lạc nhờ có mạng xã hội thôi, nên là đó là một cách để em giữ liên lạc với thế giới bên ngoài. Đồng ý. Không đồng ý.
Không đồng ý lắm, tại vì mạng xã hội hay là xã hội thực ở ngoài đời thì lúc nào chả tồn tại những cái tích cực và những cái tiêu cực. Quan trọng là mình lựa chọn, mình theo dõi, mình xem những cái nội dung như thế nào và mình để cái nội dung đó ảnh hưởng tới bản thân như thế nào là do mình thôi. Mình nghĩ là đầu tiên là mạng xã hội sẽ đem nhiều tích cực hơn cho những người biết xài, tức là người ta sẽ có nhiều cái khả năng hơn là bị dính vô mấy cái tiêu cực. Nhưng mà còn tiêu cực thì là cái gì cũng giống vậy thôi, nếu như mà không có biết cân bằng mà lạm dụng quá cái gì đó thì nó cũng sẽ tiêu cực. Mình thì đồng ý với cái việc là mạng xã hội tiêu cực nhiều hơn tích cực, tại vì ở Facebook về Facebook thì lại hay có những cái diễn đàn hay là những cái post mà ví dụ như nói xấu người khác, kiểu mình chưa biết thật hư như thế nào nhưng mà chỉ là người ta nói xấu người khác rồi drama bút phốt các kiểu. Thực ra là mình cũng bấm vô comment mình coi, tại vì người ta chửi rất là hay, kiểu người ta cũng chửi, người ta cũng có luận điểm này kia, người ta chửi rất là hay, nhưng hay là mà sự số tiêu cực trên mạng xã hội? Cực từ đâu ra? nhưng mà mình đọc comment xong tự nhiên cảm thấy bản thân nó độc hại như theo người ta luôn. Đồng ý với lại anh Vinh với lại chị Nhi, nghĩa là không đồng ý với cái câu đó. Nói chung tích cực nhiều hơn tiêu cực. Mạng xã hội chỉ là một cái công cụ thôi, giống như là một con dao mà để đó thì nó cũng không có hại ai được, kiểu phải có một người cầm nó lên rồi đi đâm người khác thì nó mới có sự tiêu cực như vậy. Em nghĩ là tùy vào người xài thôi, tùy vào cái mục đích của bạn thôi. Nếu bạn là một người tích cực thì mạng xã hội sẽ có rất nhiều điểm tốt. Bạn là một người tiêu cực, thích đi đọc post rồi xem người ta chửi nhau như ai đó thì nó sẽ xấu thôi. Không hiềm khích cá nhân. Nếu mà mọi người muốn có nhiều thông tin thú vị và học hỏi được từ rất là nhiều bạn trẻ ở Đông Nam Á và có thể là ở trên thế giới nữa thì các bạn phải subscribe kênh YouTube của Winecast nha, bởi vì sẽ còn rất nhiều nội dung hay ho trong tương lai.